Right there. Thank you. And then we're really glad to see you again, Steve. And good, cô Nancy. It's so nice to see you. Please rise and let us welcome you. Thank you. Wonderful. God bless you. I had a chance to meet with some of our English-speaking friends. We have Stephen and V, Keisha and Daniel. Daniel, I'm sorry, Daniel. So Stephen and V, would you stand, please? Thank you. And I believe there's V, and then there's Keisha. Where's Keisha? I just met Keisha. There we go. And then Daniel should be. He's outside. All right. Okay. And a chance to meet John and Rosa. Where's John and Rosa? I think they're way back there with the kids. Okay. So good to see you. And Jeremiah, so good to see you again. All right, wonderful, great. All right, and chúng ta cũng có những người rất là thân với chúng ta. Go ahead. My friend Justin. Justin. All right, Justin. Good to see you. Yeah. I think I saw you on the basketball court. So yeah, you rock, buddy. You rock. All right. Anh Tâm với chị Tina. So good to see you too. Please rise. Last. Turn our hearts and mind to the Lord, to God, and at the same time enjoy the presentation of the songs, special songs, the poem that we follow. Để chúng ta cùng hướng lòng với Chúa, hát lặp lại để chúng ta suy ngẫm về những lời mà chúng ta sẽ được do các em, các ban hát sẽ trình bày chia sẻ với chúng ta về ý nghĩa của lễ Giáng sinh hôm nay. Cảm ơn quý vị. Này, ta là Gabriel. Chúa trời sai xuống để đem tin lành, mùi cứu Chúa sẽ hạ sanh, Mary Chúa chọn xứng danh mẹ Ngài. Sau đây là câu chuyện của hài nhi Giêsu được các em thể hiện qua bài thi ca Giáng sinh. Thi ca Away in the Manger sẽ do các em thiếu nhi sẽ có bài thi ca và bài hát Con bên Chúa do các em thiếu nhi của hội thánh. Đêm Chúa sanh và Mary vấp vả về chồng và ông Joseph của cặp. Bethlehem các nhà quán hết sọn nên bắt được vào trường chiên tạm trú. Trong trường chuyên tuyết sương trời lạnh giá, tiếng tre hờ sao ấm nỗi đêm đông. Mát cỏ giờ ôm gọn Chúa vào lòng, có tiếng dỗ dịu dàng vô giấc ngủ. Ngôi sao thần sáng hơn ngàn tinh tú, bỏ hào quang đưa nối các đường tùng. Trên người cao thiên sứ nhắn một tầng, hãy rỡ phước đến trường chiên thờ Chúa. Nhạc thiên binh quân trần đang vật của, chúc mừng cho nhân thiết đã hồi sinh. Ngồi đứng ngoài tấm khuyến kiều tiếng lạc, tấm cú ngồi tấm bình an tiếng Chúa. Đêm Chúa sanh 2000 năm sau đó, Chúa yêu ơi, con quỳ dưới chân Ngài. Con đã đi lạc lõng giữa đêm dài, nay xin nguyện cho con còn nán cỏ. Nán cỏ giờ đã làm ngôi Chúa ngự, hiển vinh nào hơn thế nữa trên đời. Chúa sanh đêm nay khắp đất trời, nhà với Chúa vì loài người đáng chết.
Cảm ơn các em thư viện. Truyền. Bầu trời đêm đông lung linh huyền diệu, muôn ngàn ánh sao tinh tú chiếu sáng trên đồng hoang Bethlehem. Ánh sáng ấy đưa ta tìm về với cứu Chúa hài nhi. Noel, Noel, Noel. Khắp đất hát ca mừng Chúa Giêsu vào đời. Đó là nội dung bài thánh ca Ánh sáng do ca đoàn hội thánh chúng tôi ca ngợi Chúa. The church adult choir will be singing the light. Ánh sáng. Trong ngày có sự sống là sự sáng của mọi người. In Him there is life. Life is the light for mankind. Ánh sáng chiếu người dân
đời của chúng ta. Praise the Lord, glory again to everlasting Lord, everlasting God. Cảm ơn ban hát của hội thánh. Thank you, church choir, for a wonderful song. Bethlehem năm xưa, nơi chuồng chiên máng cỏ, Chúa Giêsu đã hạ Giáng làm người. Giữa đêm đông tuyết rơi, bầu trời lạnh lẽo và buốt giá ấy đã bừng lên ánh hào quang sáng chói diệu kỳ. Đêm đông ấy đã trở thành đêm đông lịch sử của loài người. Ấy là đêm thánh huyền diệu, ấy là đêm thánh vô cùng. Oh Holy Night, một khoảnh khắc thiêng liêng, lòng người tràn đầy sự thành kính và biết ơn. Kính mời quý vị cùng hòa đồng với chúng tôi và ban tước ca của hội thánh qua bài hát Oh Holy Night. Xanh trên đất, khá chú ý khúc ca diệu thay vinh hiển bấy Christ hạ xanh này. Đây là lời hát ca tụng của ban hợp ca đến với chúng ta qua bài Hark the Herald, kìa thiên binh cùng nhau trỗi hát.
Thank you. Cảm ơn các em trong English Ministry. Đêm nay trời sao lấp lánh, muôn thiên sứ ca vang nhạc êm đềm, cùng hòa lòng chào đón Chúa hạ sinh. Bethlehem năm xưa dư âm vang vọng mãi ngàn lời. Một đêm có vì sao sáng soi sáng, một đêm ý nhạc dương lai láng. Ôi ánh sao mơ, lòng vọng đá đón Chúa sinh vào đời. Đó là nội dung bài hát ca hương nhạc sao mơ do hai con cái Chúa hát ca gợi ngài. So we do it. The dream melody. Please come. Một đêm có vì sao soi sáng, trời thơ ý nhạc rơi lai láng, nơi Bethlehem thành David xa xôi, Thiên Chúa sinh ra tại hang lửa tăm tối. Một đêm các thần linh bay lướt, nhẹ tay áo tròn nhung tha thứ, tia mắt long lanh ngời muôn ánh sao đêm, vương tóm chân mây mỗi ca khúc nhạc êm. Vua trên ngàn sao ngời sáng, danh trời cao là hòa bình cho thế giới thương đời. Hãy mau lại đây tìm đến tôn thờ cái là Chúa con vào thế gian đêm này. Một đêm các người chẳng nghe phán, cùng nhau đến rừng chờ nơi hoang, trông thấy Mary và Joseph vui tươi, bên Chúa ngôi hài đang say giấc tuyệt vời.
Cái món quà quý nhất mà mỗi chúng ta có thể nhận được đó là sự cứu chuộc trong Chúa Giêsu Christ. Và cái món quà quý nhất mà chúng ta có thể cho một người đó là cũng là sự cứu chuộc trong Chúa Giêsu Christ. Và kính thưa quý vị, tối hôm nay mục sư chủ tọa vì chúng tôi là mục sư Hồi Thế Nhân thì chia sẻ với quý vị một sứ điệp ánh sáng tình yêu. Theo tất cả những bài thánh ca, những điều quý vị đã nghe rất là du dương, rất là có ý nghĩa và rất là thích thú. Nhưng mà điều chúng tôi mong ước đó là qua cái sứ điệp này quý vị sẽ tìm được ánh sáng và tình yêu trong cứu Chúa để tìm được cái món quà quý nhất trong mùa Giáng sinh cho mỗi đời sống của chúng ta. And now our presiding pastor, Reverend Hồi Thế Nhân will be sharing the Christmas message with us, the light of love. Xin cảm ơn mục sư. Just wondering, are there any Christmas junkie in the house? Christmas junkie, có ai đây ghiền Giáng sinh không? Anyone who really like Christmas? Can we have this mic on? Okay, thank you. Any Christmas junkie? You guys don't like Christmas? Quý vị không thích Giáng sinh à? Có bao nhiêu người đây thích Giáng sinh? Bao nhiêu người thích Giáng sinh? How many of you like Christmas? Okay, alright, thank you. How many of you do not like Christmas? How many of you do not like Christmas? Không ai dám đưa tay hết. Có ai không thích Giáng sinh không? Okay, alright. So we can see that there are the majority of us we like Christmas. Okay, đa số chúng ta là thích Giáng sinh. We call them Christmas junkie. Đó là những người ghiền Giáng sinh. Họ trông mong tới mùa Giáng sinh. Thứ nhất là được nghỉ. There's a chance to take a break. This wonderful time to take a break from work, nghỉ việc làm. And you know, maybe some of you are into family reunion. Một số quý vị thích để có cơ hội để đoàn tụ gia đình. Đó là cũng cơ hội, nếu mà không có những cái dịp lễ này có lẽ sẽ khó để mà đem cả gia đình lại ngồi lại với nhau để cùng ăn buổi ăn và trao đổi với nhau. You know, without a holiday like Christmas, it's really hard to get your family members together. You fly in from everywhere and to break bread together and just to share not just the food but the stories, you know, the ups and downs of Christmas. It's a time of celebration. Giáng sinh có một cái tính cách của sự tưng bừng của nó. Hồi lúc còn nhỏ thì một số quý tôi con Chúa đều nhớ cái bài hát là đêm Noel tưng bừng này đêm Giêsu ra đời. Quý vị nhớ bài đó không? Một đêm đông lạnh lùng tại Bethlehem xưa. Lâu lắm rồi không có được nghe cái bài đó. You know, with Christmas, there are so many songs that celebrate Christmas. Joy to the world, phước cho nhân loại. It's only right. It's only right to celebrate. And Christmas celebration is key. There's this one group of, they call themselves, I guess, Christians, but it's viral on YouTube that, Christian, we shouldn't celebrate Christmas because it's not biblical. Có một số người họ cũng gọi họ là cơ đốc nhân và họ phóng ở trên mạng, trên YouTube về những cái bài mà họ nói là không nên tưng bừng về mùa Giáng sinh vì Giáng sinh không có trong Kinh Thánh. Oh my goodness, if Christmas is not in the Bible, then what is in the Bible? Can you imagine not having Christmas? Well, I can understand that you can take a lot of the commercialism out of Christmas. I can understand that. Mình có thể thông cảm một phần nào, có thể đem bớt ra, giảm bớt cái phần chi tiêu hay là phần buôn bán thương mại của mùa Giáng sinh. Yes. I mean, can you imagine the guy that makes this or the girl that make this is a millionaire right now. So we're spending lots and lots of money for something like this. Có nhiều người họ chỉ thiết kế ra một cái cánh tuyết giả như vậy thôi để treo lên thôi, mà bây giờ làm triệu phú. We're spending money. Wreath, những cái tràng thông này mình cũng phải trả tiền. So yeah, I can understand, take away some of the commercialism from Christmas, yes. But then how would you express the joy of Christmas? How would you do that?
Nếu mà không phải qua những ánh đèn, qua những tràng hoa, qua cây Noel, qua quà cáp thì làm sao để mình bày tỏ cái niềm vui của mùa Giáng sinh? You know, come up to the kids and say, I'll pray for you. I'll pray for you. Ba mẹ sẽ cầu nguyện cho con năm nay. Món quà cho con năm nay đó, our gift to you this year, kids. And they're, what is it? Ta-da! Ba mẹ là món quà của con đây. Oh, what? Mom, Dad, you're our present? I know you're present, but you can't be the presents. Dĩ nhiên các con nó sẽ muốn có cái quà cả. The kids, they would want some presents. And it's nice to receive presents. It's even nicer to give presents. Được nhận quà rất là tốt, rất là vui, nhưng mà tặng quà thì càng vui hơn nữa. So celebration. I can understand that. We need celebration for Christmas. But on the other hand, there is also the conflicts of Christmas. Nó có sự tưng bừng của mùa Giáng sinh đó, mà nó cũng có cái sự thăng trầm của mùa Giáng sinh nữa. There are ups and downs. There are certain conflicting feelings during Christmas. I mean, the very thing that could bring you joy could also bring you headache. Những cái mà có thể đem cho mình niềm vui cũng có thể đem cho mình sự đau đầu, phiền toái. And you're thinking, what could bring me headaches? Cái gì có thể làm cho tôi phiền toái đau đầu? Family, that Joe, the Uncle Joe, or Auntie Jane, or whatever the case may be, or my brother, or my sister, or brothers and sisters. Có thể là người chú, người bác, người cô, hay là anh chị em của mình. The very people that you love, the very people whom you would wish to bring you joy and celebration could be the very people that bring you headache. It is. You can be frustrated with friends and families. There are certain people who put hopes in Christmas to get a Christmas bonus. Có những người họ đi làm họ chỉ mong tới mùa Giáng sinh để được nhận cái tiền thưởng của mùa Giáng sinh. Và tới cái ngày mà mình sẽ nhận cái tiền thưởng thì cái người chủ đem ra một con gà tây hay là một cục ham. They give you a turkey or a ham. Say, that's the Christmas bonus this year. Say, yeah, right, I'm going to need this turkey. I was expecting like 15K, 15,000, 20,000 bonus or something. Turkey? You turkey? So, you know, there are conflicts of Christmas. It could be a myth. Có thể là chỉ là một cái điều người ta phỏng đoán thôi. It could be a speculation. That there are quite a bit of people who are depressed during Christmas. Có một số người họ suy nhược tinh thần và họ buồn trong mùa Giáng sinh. Có. Now, I don't know about the suicide rate rising during Christmas and all of that. I don't know, man. Maybe Christmas has something, maybe not. Không biết được. Trong cái mùa Giáng sinh có ảnh hưởng đến cái số người họ suy nhược tinh thần và họ tự giận hay không, mình không biết cái điều đó. Nhưng mà rõ ràng một số tâm lý gia họ nói rằng trong mùa Giáng sinh đó là cái lịch của họ nó book đầy hết, không có chỗ trống. No more room. Vì mùa Giáng sinh đem lại một cái sự thăng trầm, sự tranh đấu ở trong tâm hồn, trong tâm trí. The comfort of God for the hopelessness, the helplessness, the pains of the people. Why? Tại sao? Because the child of Christmas. There's comfort because of the child of Christmas. The child, Jesus. The children were just singing that. The child Jesus. For unto us a child is born. For unto us a son is given. Có một con trẻ sanh cho chúng ta, có một con trai đã được ban cho chúng ta. That's it, the child of Christmas.
là chúng ta nói về thánh tử của mùa Giáng sinh là cứu Chúa Giêsu đã ban cho chúng ta. Nhưng mà thánh tử này đến với chúng ta để an ủi chúng ta, để thông cảm với chúng ta. This child of Christmas will come to give us comfort and joy. It's not without cost. Không phải là không thất tổn đâu. Một sự thất tổn khá lớn. It's a high cost. It's all free to us, but it's greatly cost the Lord. Because the Bible says that for God so loved the world that He gave His one and only Son. Vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian, yêu đến nỗi Ngài ban con một của Ngài để hy sinh cho chúng ta. That's the cost. That's the cost of God the Father who gives of His Son. Nobody wants their loved one to suffer. Most of all, mothers and fathers who have sons and daughters, you don't want any harm done to your children. He can be a brat, he can be a jerk, he can be a bratty jerk, but he's still my bratty jerk. Nó thật là khó chịu, nó thật là hư hỏng, nhưng mà nó vẫn là đứa con khó chịu và hư hỏng của mình. No matter how bad he is, he's still mine. No matter how bad she is, she's still mine. Dù nó hư đốn thế nào đi nữa, nó cũng là con của mình. But the child Christmas is perfect. And in His perfection, He has come down to earth. That cost the Father everything. Trong sự trọn vẹn của Ngài, Ngài đến thế gian để chết chuộc tội cho chúng ta, và nó tổn thất Đức Chúa Trời tất cả, everything. And we think of other people in this Christmas picture like Joseph and Mary. Joseph and Mary. I don't know where we want to start, with Joseph or with Mary. Mình bắt đầu với Joseph hay với Mary? Just think of this young girl who's betrothed, who's engaged to be married to this successful engineer. I guess that's what they call carpenter back then. They were engineers. They were builders. And this girl, she's just past her rite of passage. She's ready to be married. Maybe 13, 14, whatever the case may be. And she's ready to go home with this man, Joseph, a successful engineer who's going to take care of her, sugar daddy, whatever the case they call it. She's ready to go. And this thing happened. I mean, it's not big at first, but after 9 months, it's pretty big. Ban đầu nó bắt đầu rất là nhỏ, nhưng mà sau 9 tháng nó không còn nhỏ nữa. Can you imagine? We have some young ladies here who's like 13, 14, 15 or whatever, Can you imagine one day? Oh, I would hate to imagine that. I would hate to imagine. That you come home and say, Dad, I'm pregnant. What? What? Mom, I'm pregnant. What? I mean, if you're married, that's great. We celebrate with you. But if you're not married, that's problematic. Nếu mà lập gia đình có chồng thì có bầu thì tốt, nhưng mà nếu mà không là mệt lắm á. Maybe not so much of a repercussion in this world, this day and age. Có thể là ngày hôm nay trong thế giới này cái điều đó nó không có một cái sự chướng ngại hay một cái ảnh hưởng nào nó nặng nề. Okay, so we'll go for welfare. We'll ask for WIC. Women, I think women with child or something like that, whatever they call that. And then women, infant, child, right? WIC, women, infant, child. And they have programs to help young girls to go to school and finish their high school degrees with a baby. And they walk down the aisle, walk up into the stage and receive the diploma with their belly, and the whole auditorium stand up and clap. Yay! She wasted her life with another guy and she's pregnant. She doesn't have a husband. She's going to give birth to a child without a father. Yay! Xã hội nó sẽ vỗ tay. Nó sẽ khen thưởng. Con bé này đó
Nó có chồng mà không có, nó có con mà không có chồng mà nó vẫn học xong. Quang hô, quang hô. Well, not back then. Back then, they're gonna celebrate with stones. Say, yeah, there you go, boink, boink. Họ sẽ ném đá một người con gái có bầu mà không có con cho đến chết. They'll stone the girl to death. Can you imagine what Mary would have to go through? The cost that she would have to go through. And you know how she said it? When she said it to the angel, let it be. Let it be. Not let it go, but let it be. Hãy để điều đó xảy ra cho. You don't think she was afraid? Yeah. She was afraid. Ủa sợ chứ. She was welcoming this thing called pregnancy. Because this child, the child of Christmas, is the comfort of Christmas that takes away all the pains and suffering, that brings joy and celebration in Christmas. Let it be. Hãy để điều đó xảy ra. Oh, let's think of Joseph now. Think of Joseph. Joseph, you know, guys here, you guys want to get married, right? Right? No? Chicken. Có muốn get married không? Any guys here get married? John, too late for you, buddy. You already married. Can't do it again. Okay, so imagine yourself that you're engaged to this beautiful, beautiful girl. Maybe it's one of those girls up there. Okay? Các anh thanh niên đây tưởng tượng mình được hứa hôn với một trong những cô gái yêu mến Chúa, hát ca ngợi Chúa. Oh, she's a wog, woman of God. It's wonderful. And I'm a wog, a man of God, sort of. I'm a smog. I'm sort of man of God. She's a wog, but I'm a smog. And can you imagine what Mary would come to Joseph and say, hey, Joe, do you love me? Guys, when a girl asks you that, you know you're set up for trouble. Okay? Joseph, do you love me? Say, oh, girl, what kind of question is that? Ủa gì kỳ vậy? Thương cái sao không thương? Thương bao nhiêu? How much? Nhiều lắm. Nhiều, thiệt là nhiều luôn. I love you so much. I said, really, Joseph? Really, you love me that much? Can you love me for 9 more months? Anh có thể thương em thêm 9 tháng nữa không? Actually 9 tháng 10 ngày. Được không? Can you love me 9 more months plus 10 days? Hey, that sounds familiar. What are you talking about? I don't know how to say this, Joseph. But em không biết nói sao cho anh hiểu bây giờ. Anh chỉ nói thẳng thôi. Em có bầu rồi. Em có mang rồi. I'm pregnant. Now, guys, if you put yourself in Joseph's place, các bạn trẻ đây, nếu mà các bạn đặt mình vào chỗ của Joseph, các bạn sẽ nói làm sao? Các bạn sẽ nói làm sao? Is it mine? You better not. I know Joseph's not going to ask that because he's a godly man. Joseph sẽ đâu có hỏi cái đó. Có phải tôi không? Or maybe they're, who is it? Whose is it? Của thằng nào? Huh? Can you imagine? It's not that Joseph is losing a wife. I mean, Joseph, maybe he felt like he was betrayed. Guys, các bạn, các anh ở đây biết, mình đâu có muốn một người sống một đời sống như thế nào nữa. The girl just live her way out there, just like all this ups and downs of her life. She's like going out there with everyone, and she come back. Here I am, what me a nut? Em đây nè, muốn không? Muốn không? Em gì đó, chịu không chịu thôi. No, Mary is not that kind of a girl.
And Joseph is not that kind of a guy. Mary không phải là một người con gái như vậy, và Joseph không phải là một người đàn ông như vậy. Mary biết chuyện có thể xảy ra với Mary. Joseph mới bắt đầu biết chuyện đã xảy ra. Mary knew what's going to happen to her, or she suspected. But Joseph has just learned what has happened to him. They both lost. They both cost them. Cả hai đều bị thất thoát, đều bị thất tổn hay là tổn thất rất là nhiều. But they're willing to let go. They're willing to accept the cost. Họ sẵn sàng chấp nhận sự tổn thất này. Nếu mà họ không chấp nhận sự tổn thất này, had they not accept the cost, I don't know how we're going to celebrate Christmas. I don't know if Christmas going to turn out the way that it has, and that we can celebrate the way that we are celebrating. But they have accepted the cost. The cost that God the Father lose His beloved Son. Cái sự thất tổn mà Đức Chúa Trời mất người con yêu dấu. Sự thất tổn của một người con gái với đầy hứa hẹn. The cost of a young girl with full of hope and joy. The cost of a young man getting ready to make a family, make a life. Sự tổn thất của một người đàn ông bắt đầu với cuộc sống, bắt đầu với gia đình. Tất cả những cái đó. Tôi không biết mùa Giáng sinh của quý ông bà chị em có bao giờ quý vị bị tổn thất cái gì? Has Christmas ever cost you anything? Have you even given up anything at all for Christmas? For anyone? Có bao giờ mình bị tổn thất một cái gì trong mùa Giáng sinh? Hay là mình chỉ đợi Giáng sinh đến để mình hưởng những cái quyền lợi, những cái ơn phước? Or we're one of those people who just wait for the benefits of Christmas. I don't believe in Jesus, I don't believe in Christ, but I believe in Christmas bonus. I believe in Christmas vacation, I believe in Christmas light, I believe in Christmas joy and celebration and all that, and lights. I love lights. But I just don't believe in Jesus. Cũng có những người như vậy đó quý vị. Họ sẵn sàng, họ chấp nhận cái tiền thưởng của Giáng sinh, họ chấp nhận những cái ngày nghỉ phép của Giáng sinh, họ chấp nhận những cái vui cười tưng bừng của mùa Giáng sinh, nhưng mà họ không bao giờ chấp nhận thánh tử của Giáng sinh. They will never accept the child of Christmas. They won't. It's not new. The Bible has already said it. Nó không phải là cái gì mới, Kinh Thánh đã nói rất là rõ rồi. Trong Ngài có sự sống và sự sáng cho loài người. In Him was light, and light was life to mankind. Sự sáng soi trong tối tăm, nhưng tối tăm chẳng hề nhận lấy sự sáng. The light shines in darkness, but the darkness have never received the light. Never received. You don't want to receive. You won't receive. So many people who won't receive Christmas light. They won't receive the child of Christmas. They'll celebrate Christmas without the child of Christmas. And that's sad. One of the darkest days for the year, actually the darkest month of the year, is the month of December. Cái tháng mà tối nhất đó là cái tháng 12. Cái ngày tối nhất của tháng 12 là ngày nào? Quý vị biết không? The darkest day in December is what day? It's the 21st. They call it winter solstice, right? Đông chí. Winter solstice. The day is the shortest. I don't know, some way the rotation of the earth and the way that the sun is we have less daylight on the 21st of December. What about the darkest place? What is the darkest place on earth right now?
Cái chỗ mà tối nhất á. Yeah, some people say it's in the Antarctica. Some people say the Arctic. No, actually they're pretty bright. But generally at night, Flagstaff, Arizona is the darkest place. No light, no vibration. It's perfect place to look at the stars. Like Flagstaff, Arizona. The darkest days in the history of people, especially in the world, was December 30th and December 30th of 2012. Lights out, blackout, total blackout. 650 million people were without light for 2 days. 650 million people. Ở tại bên Ấn Độ, năm 2012, ngày 30 cho đến ngày 31 tháng 12, bị cúp điện và 2 ngày liên tục 650 triệu người không có đèn. Trong 2 ngày. Ở tại nước Mỹ này, vào 2003, cũng tháng 12, 2003, 15, 16 tháng 2003 bị cúp điện. The power outage, blackout in the northeast corner of the United States. 10 states were affected. 450 million families were without lights, without electricity. Those were the darkest days of their life. But still, you know, we're sitting here with all the lights going on right now. Mình ngồi đây có đầy đủ ánh sáng. But I'm pretty sure there's some of you right now, somewhere in the dark corner of your soul, it's still pretty dark. It's still pretty dark. Có một cái góc khuất nào đó trong tâm hồn, trong linh hồn của một số quý ông bà chị em, cái góc khuất đó còn. Nó không phải là góc khuất nữa mà là góc tối. It's a dark corner. Why? Because the light of the Lord Jesus Christ has never been able to shine in here. Ánh sáng của Chúa Giêsu Christ chưa bao giờ được chiếu ở trong cái góc tối của cuộc đời. Và mình sẽ không có thể tiếp nhận được Giáng sinh. You will not be convinced to celebrate Christmas until you receive the sun and the light. The light of the sun. The sunlight. S-O-N-L-I-G-H-T. Ánh sáng của con. Và xin Chúa nhắc nhở và giúp đỡ cho chúng ta, để chúng ta sẽ tiếp nhận. Ta sẽ đi về đâu giữa dòng đời sôi nổi? Ta sẽ đi về đâu giữa những bể bột bon chen dối trá của cuộc đời? Bên cạnh ta không thiếu người thân yêu. Cuộc đời ta không thiếu tiền bạc, danh vọng và địa vị. Nhưng mỗi khi đêm về, tâm hồn ta buông xuống, lòng mình tại sao? Ta tự hỏi lòng mình tại sao? Nhưng cho đến cuối cùng ta vẫn không thể tìm được một câu giải đáp. Ta không sao thỏa lấp được những sự lo âu, ngờ vực và trống vắng. Bạn ơi, xin hãy đến với Chúa Giêsu, mời Chúa tự trị vào lòng mình. Ngài sẽ khoan lấp những chỗ bất an và trống vắng trong lòng bạn. Chính tình yêu của Chúa Giêsu là thứ ánh sáng kỳ diệu sẽ thắp sáng tâm hồn tôi và bạn. Ngài sẽ xóa đi sự tối tăm và những góc khuất trong cuộc đời tôi và bạn. Hãy đến tìm Ngài và Ngài sẽ đồng hành cùng tôi và bạn trong suốt con đoạn đường còn lại của cuộc đời này. Tìm Ngài nơi đâu? Một bài thánh ca do một con cái Chúa dâng lên Ngài. Đừng tìm Ngài giữa phố đông hỡi người em nhỏ, hãy quay về nơi thanh vắng Giêsu đang chờ. Đừng tìm Ngài trong thế giới quyền quý cao sang, Giêsu lánh xa đô thành để đến bên em. Anh biết không, con trời ngày xưa xuống trần,
chuồng chim kia thay giường niềm ấm cha êm. Anh biết không, một đời ngược xuôi vất vả, dẫu ngai vàng mọi người cung kính dâng ngài. Ngoài thêm buồn góc phố kia chỗ ngài ngơi nghỉ, không bạc tiền không chức tước cao sang đời này, đừng tin ngài trong thế giới vật chất xa hoa. Giêsu lánh xa đô thành để đến nơi xa. Anh biết không, con trời ngày xưa xuống trần, chuồng chim kêu thay giường nệm ấm chăn êm. Anh biết không, một đời ngược xuôi vất vả, dẫu ngai vàng mọi người cung kính dâng ngài. Đừng vội mừng nếu Giáng sinh phố phường đô hội, Giêsu cần anh suy nghĩ đến tâm linh mình, dọn sạch lòng cho Chúa đến đổi mới tâm linh. Giêsu Giáng sinh vào lòng và sống trong anh. Đừng tìm ngài giữa phố đông hỡi người em nhỏ, hãy quay về nơi thanh vắng Giêsu đang chờ. Đừng tìm ngài trong thế giới quyền quý cao sang, Giêsu lánh xa đô thành để đến bên. Anh biết không, con trời ngày xưa xuống trần, chuồng chim kia thay giường nệm ấm chăn êm. Anh biết không, một đời ngược xuôi vất vả, dẫu ngai vàng mọi người cung kính dâng ngài. Đừng vội mừng nếu Giáng sinh phố phường đô hội, Giêsu cần ta suy nghĩ đến tâm linh mình, dọn lòng mình cho Chúa đến đổi mới tâm linh. Giêsu Giáng sinh vào lòng và sống trong ta, dọn lòng mình cho Chúa đến đổi mới tâm linh. Giêsu Giáng sinh vào lòng và sống trong anh. We've talked about the celebrations of Christmas, and there are certain struggles of conflicts for each of us during Christmas. But we also cover about the comfort of Christmas in the child of Christmas. Mình có cơ hội để mình nói về sự tưng bừng của mùa Giáng sinh, sự thăng trầm tranh đấu trong tâm hồn mình ở trong mùa Giáng sinh. Mình cũng được nói đến sự thông cảm của Chúa ở trong thánh tử của mùa Giáng sinh. Mình cũng còn một điều mình cần phải lưu ý về mùa Giáng sinh. There's another element you have to know about Christmas, and that's the compassion of Christmas.
sự thương xót của Chúa trong mùa Giáng sinh cho chúng ta. Mỗi người chúng ta đều cần sự thông cảm, mình cần cái đó. We need the comfort, we need the sympathy and empathy. But most of all, we need the compassion of God during Christmas time. Và sự thương xót này đến với chúng ta khi Chúa bảo chúng ta trở về với Ngài, đem chúng ta đến chỗ mà chúng ta lạc loài, chúng ta buồn tẻ, chúng ta bơ vơ, và chúng ta về với Chúa để được sự thương xót, tình yêu thương của Ngài. So we have been given the invitation that God extended His arms to us, His hand to us, and asked us to come back, to fill up this void, fill up this dark corner with the light, with compassion, with love. And that's what this is about. That's what Christmas is about. And for me, I just want to share that with you. I mean, I'm not getting anything from it, but I want to share with you. Tôi không có được cái gì để một người tiếp nhận Chúa hết, nhưng mà tôi chỉ muốn chia sẻ điều đó, và tôi nghĩ là đa số các con cái Chúa, những người đã kinh nghiệm được cái niềm vui, muốn chia sẻ cái niềm vui đó cho những người chưa được niềm vui này. Lâu lắm rồi tôi có một lần đi vào trong cái nhà hàng này của gia đình chúng tôi làm chủ. I walked into one of my family-owned restaurants. Nhà hàng ở Seattle lúc bấy giờ thì không phải là lớn lắm, nhưng mà nó cũng có một vài món khá đặc biệt ở trong thành phố Seattle. It wasn't a big restaurant.